Các năm gần đây, quý khán giả thấy là ở Việt Nam có xu hướng mở rộng các thành phố trực thuộc tỉnh. Có địa phương tăng diện tích lên 4-5 lần như Hạ Long và sắp tới là Đà Lạt. Tương tự thì tại Ninh Bình cũng dự kiến tăng diện tích thành phố tỉnh lỵ của tỉnh này lên gấp 3 lần. Nhưng còn chơi lớn hơn là đổi luôn cả tên gọi. Hôm nay chúng ta sẽ ghé thăm thành phố này xem có gì thú vị, và thông qua video này cũng có thể biết được lý do tại sao lại có sự thay đổi đó. Tỉnh Ninh Bình là một tỉnh nhỏ của Việt Nam, có diện tích 1.837 km², xếp thứ 58 trên 63 tỉnh thành theo diện tích, và dân số 1.017.000 người, xếp thứ 44. Trung tâm tỉnh này đặt tại thành phố Ninh Bình, cũng là thành phố có diện tích nhỏ thứ 3 cả nước. Đây là một tỉnh phát triển khá nằm ở phía bắc của Việt Nam, thuộc khu vực đồng bằng sông Hồng. Ninh Bình lại nằm liền kề với khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Du miền núi phía Bắc, vị trí khá thuận lợi. Tỉnh được chia thành 6 huyện là Nho Quan, Gia Viễn, Hoa Lư, Yên Mô, Yên Khánh, Kim Sơn và 2 thành phố Tam Điệp và thành phố Ninh Bình. Theo kế hoạch sắp xếp đơn vị hành chính tỉnh Ninh Bình thì huyện Hoa Lư và thành phố Ninh Bình sẽ được hợp nhất thành một và dự kiến có tên gọi mới là thành phố Hoa Lư. Đây sẽ là đô thị văn hóa, di sản và là trung tâm hành chính kinh tế của tỉnh này. Thành ra video xin được phép gọi Hoa Lư để chỉ chung cho phạm vi được tô màu đỏ này và sẽ ghi hình chủ yếu ở khu vực này. Một số vấn đề sẽ đặt trong bối cảnh chung của tỉnh Ninh Bình. Thành phố Hoa Lư rộng cỡ nào? Sau sáp nhập, thành phố Hoa Lư sẽ có diện tích tự nhiên hơn 150 km², rộng gấp 3 lần so với thành phố Ninh Bình hiện tại và có dân số 237.000 người. Số đơn vị hành chính trực thuộc là 20 với 15 phường và 5 xã. Như vậy, dù tăng khá nhiều nhưng đây sẽ vẫn là một thành phố có diện tích trung bình so với các địa phương khác ở Việt Nam và vừa đạt ngưỡng theo tiêu chuẩn 150 km² trở lên theo nghị quyết 1211 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Việt Nam. Đô thị Ninh Bình trước đây như chúng ta thấy thì nó là điển hình cho các thành phố ở đồng bằng sông Hồng, ít có sự khác biệt so với Bắc Giang, Nam Định, Thái Bình, với các căn nhà ngói đỏ ven những con sông và hồ nước, thường san sát và khá giống nhau. Nhưng thành phố mới chắc chắn sẽ tạo nên một sự khác biệt, mật độ dân số vừa phải, khoảng 1.580 người trên 1 km², với một phần không nhỏ diện tích là di sản văn hóa và di sản thiên nhiên thế giới. Một đô thị xanh, có bản sắc và đặc biệt là chiều sâu lịch sử và văn hóa. Kinh đô ba triều đại. Cái tên Hoa Lư thực ra rất hợp lý và có ý nghĩa. Chúng ta sẽ trở lại thế kỷ thứ 10. Năm 944, Ngô Quyền mất, Dương Tam Kha cướp ngôi, tự lập mình lên làm vua. Lúc này, quần thần các nơi không chịu thuần phục, các thủ lĩnh nổi lên, cát cứ một vùng. Nhiều người còn xưng vương, lập các sứ quân dọc theo sông Hồng và sông Đuống. Lúc này chính sự nhiều xáo trộn, vai trò của chính quyền trung ương gần như bị xóa bỏ. Từ vùng Hoa Lư, Đinh Bộ Lĩnh xây dựng lực lượng, chiêu mộ binh lính đi đánh dẹp các sứ quân. Ông vận dụng kế sách chính trị kết hợp quân sự tùy theo tình hình thực tế. Năm 968, chiến tranh kết thúc, Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, lấy hiệu là Đinh Tiên Hoàng, lập ra nhà nước Đại Cồ Việt. Kinh đô đóng tại Hoa Lư, vốn cũng là quê quán của ông. Năm 979, Đinh Tiên Hoàng mất, lúc này quân Tống nhân cơ hội đem quân sang muốn cướp nước. Tại vùng Hoa Lư đã diễn ra một cuộc chuyển giao quyền lực. Dương Thái Hậu của triều Đinh đã tôn Lê Hoàng lên làm vua để chống lại quân Tống. Thắng giặc, Hoa Lư tiếp tục là thủ đô của nhà Tiền Lê. Năm 1009, Lý Công Uẩn lên ngôi, lập ra nhà Lý. Nhận thấy vùng Đại La, tức là Hà Nội ngày nay, thuận tiện, nên năm 1010 đã chuyển kinh đô về đó. Vùng đất Hoa Lư không còn là kinh đô, địa giới Ninh Bình ngày nay nằm trong phủ Trường An, sau đổi thành phủ Trường Yên. Đến đầu thời Tây Sơn, phủ Trường Yên nằm trong Thanh Hoa ngoại trấn. Năm Gia Long thứ 5 năm 1806, đổi Thanh Hoa ngoại trấn làm đạo Thanh Bình. Đến thời Minh Mạng đổi thành đạo Ninh Bình. Địa danh Ninh Bình có từ đó, tuy nhiên vẫn là một đạo thuộc trấn Thanh Hoa. Năm Minh Mạng thứ 12, 1831, theo chương trình cải cách hành chính, tỉnh Ninh Bình lần đầu tiên được thành lập, gồm 2 phủ, 7 huyện. Năm 1873, Pháp chiếm Ninh Bình, đồng thời xây dựng một đô thị nhỏ ở vùng cửa ngõ của miền Bắc, với nhiều công trình kiến trúc như là thành Ninh Bình, cầu Liêm, phố nhà thờ, chợ Rồng, v.v. Năm 1945, trung tâm đô thị Ninh Bình là một thị trấn với diện tích 2,5 km², dân số 5.000 người. Sau này có thời điểm gọi là thị xã. Tuy nhiên, sau khi thống nhất đất nước, tỉnh Ninh Bình sáp nhập với tỉnh Nam Hà, lấy tên là tỉnh Hà Nam Ninh. Giai đoạn này, tỉnh lỵ đặt tại thành phố Nam Định. Trung tâm tỉnh Ninh Bình cũ trở về vai trò một thị trấn. Thị trấn Ninh Bình là trung tâm hành chính của huyện Hoa Lư, tỉnh Hà Nam Ninh.
Năm 1981, thị xã Ninh Bình lần nữa được tái lập từ việc tách ra một phần đất của huyện Hoa Lư. Năm 1991, tỉnh Hà Nam Ninh bị giải thể, tái lập tỉnh Ninh Bình. Thị xã Ninh Bình lần nữa trở thành đô thị trung tâm của tỉnh Ninh Bình mới. Năm 2007, thị xã trở thành thành phố và đạt đô thị loại 2 năm 2014. Năm 2024, Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương sáp nhập trở lại với huyện Hoa Lư và đặt mục tiêu năm 2025 thành lập thành phố Hoa Lư. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh này cho biết, thành phố Hoa Lư theo định hướng sẽ là đô thị di sản thiên niên kỷ, đạt tiêu chí đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh. Như vậy thì cả cái tên thành phố Hoa Lư và tên tỉnh Ninh Bình, những cái tên truyền thống của vùng đất này đều được giữ lại. Cá nhân mình thấy thì nó khá hợp lý. Thành phố Ninh Bình chuyển thành thành phố Hoa Lư cũng giống như câu châu về hiệp phố. Từ kinh đô Hoa Lư mở đầu cho thời kỳ độc lập tự chủ xây dựng chế độ quân chủ tập quyền ở Việt Nam. Đến nay, tên gọi vẫn được giữ như lúc đầu nhưng với một cương vị mới, một đô thị di sản và bản sắc trực thuộc tỉnh. Đôi nét về địa hình. Vì đây là vùng tiếp giáp nên địa hình tỉnh Ninh Bình phân thành 3 vùng rõ rệt. Phần phía Tây tỉnh tiếp giáp với tỉnh Thanh Hóa và một phần tỉnh Hòa Bình là vùng đồi núi. Đây là dãy núi Tam Điệp dài khoảng 80 km, chạy từ hướng Tây Bắc tiếp nối với các khối núi cao của vùng Trung Du miền núi phía Bắc theo hướng Đông Nam ra gần tới Biển Đông. Trong đó thì cao nhất là ở rừng Cúc Phương với đỉnh Mây Bạc cao tới 648 m và thấp dần ra phía ngoài, cao khoảng 100 đến 200 m. Cúc Phương cũng là vườn quốc gia đầu tiên của Việt Nam, là một khu vực bảo tồn và rừng đặc dụng nằm trên địa phận ranh giới 3 khu vực: Tây Bắc Bộ, Đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ. Phần phía Bắc đến trung tâm tỉnh là vùng Bán Sơn Địa với những khối núi đá vôi, độ cao dao động từ 50 m đến dưới 200 m, xen kẽ với những vùng đất bằng và vùng đất ngập nước. Phần phía đông và phía nam của tỉnh là vùng đồng bằng với độ cao từ 2 đến 3 m so với mực nước biển. Ninh Bình cũng có đường bờ biển dài 18 km và là tỉnh duyên hải có chiều dài bờ biển ngắn nhất Việt Nam. Đây cũng là vùng cửa sông. Các bãi bồi đang được bồi đắp ra biển mỗi năm hàng chục mét. Khu vực Hoa Lư của chúng ta nói thì nằm ở trung tâm tỉnh, nằm trong nội địa. Trong đó thì phần thuộc thành phố Ninh Bình cũ là trung tâm đô thị, chủ yếu là phần đất thấp và bằng phẳng. Phần phía Tây thuộc huyện Hoa Lư cũ, địa hình Bán Sơn Địa là chủ yếu. Nó cũng chính là hệ thống các dạng địa hình đặc biệt bao gồm các hang động Caster, thung khô, các cánh đồng và các khối núi đá vôi, tạo nên cảnh quan thiên nhiên vừa đẹp đẽ cũng vừa bí hiểm. Đây cũng là lý do tại sao mà vua Đinh chọn làm nơi đóng đô. Và cũng chính vì sự hiểm yếu này mà nhà Lý thôi đóng đô và chuyển về Đại La. Vùng Hoa Lư có ý nghĩa trong nghiên cứu địa chất, cảnh quan. Hiện nay cũng chính là vùng lõi của quần thể danh thắng Tràng An, được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Giao thông, kinh tế. Tỉnh Ninh Bình là tỉnh có hạ tầng giao thông phát triển. Thống kê chưa chính xác thì có tới 11 quốc lộ chạy qua. Ngoài quốc lộ 1 Bắc Nam, có thể kể đến quốc lộ 10 kết nối phía đông tỉnh Thanh Hóa qua Ninh Bình tới Nam Định, Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Ninh. Quốc lộ 12B nối Ninh Bình với các tỉnh Tây Bắc. Quốc lộ 21B nối với Nam Định, Hà Nam và quận Hà Đông của Hà Nội. Quốc lộ 38B nối với Hưng Yên, Hải Dương. Quốc lộ 45 nối với các huyện ở giữa của tỉnh Thanh Hóa. Tỉnh cũng đang triển khai đường Đông Tây từ Cúc Phương ra tới biển. Ngoài ra thì Ninh Bình cũng có đường sắt Bắc Nam đi qua. Ga Ninh Bình giữa trung tâm thành phố là một nhà ga lớn trên đường tàu Bắc Nam. Nhìn trên bản đồ này chúng ta thấy có rất nhiều tuyến đường quan trọng đi qua trung tâm của tỉnh này. Việc kết nối giao thông thuận lợi cũng là một lợi thế của thành phố. Từ trung tâm thành phố mới đi tới Hà Nội chưa tới 100 km, Nam Định khoảng 30 km, thành phố Thanh Hóa hơn 70 km và trung tâm tỉnh Hòa Bình khoảng 120 km. Ngoài ra, địa phương cũng có cao tốc Bắc Nam CT01, phần đi qua tỉnh Ninh Bình gồm 3 đoạn là cầu Rẽ Ninh Bình, kết thúc ở nút giao Cao Bồ Mai Sơn và Mai Sơn quốc lộ 45. CT01 đi qua phía đông của thành phố Hoa Lư này. Nút giao Cao Bồ thì cách trung tâm khoảng 6 km. Từ đây sẽ có thêm tuyến CT08 Ninh Bình, Hải Phòng đang được triển khai, sẽ nối vào CT06 Hải Phòng, Quảng Ninh. Các bộ ngành và các tỉnh cũng đang nghiên cứu khả năng đường cao tốc hoặc là đường tốc độ cao nối Ninh Bình với Hòa Bình và khu vực Mộc Châu của Sơn La. Nhưng tuyến này thì mình không biết cụ thể như thế nào.
Ninh Bình là tỉnh có kinh tế phát triển khá. Từ năm 2022, tỉnh bắt đầu tự cân đối ngân sách. Các tài nguyên trên địa bàn là rừng, đá vôi, đất sét, nước khoáng và tài nguyên biển. Tận dụng lợi thế này nên địa phương chú trọng vào dịch vụ và công nghiệp. Hai khu vực này chiếm gần 90% cơ cấu kinh tế, với các ngành chủ yếu là sản xuất xi măng, sản xuất lắp ráp xe hơi, dịch vụ du lịch và một số ngành tiểu thủ công nghiệp. Đối với thành phố Hoa Lư mới cũng đang chú trọng vào ngành công nghiệp và dịch vụ, đặc biệt là ngành du lịch. Ở đây thì không phát triển ngành xi măng thế mạnh của tỉnh, mà chủ yếu là các ngành công nghiệp nhẹ và chế tạo. Với khu công nghiệp Phúc Sơn và các cụm công nghiệp Ninh Phong, Cầu Yên, Ninh Vân, có các ngành dệt may, sản xuất lắp ráp xe hơi, công nghiệp điện tử, đá mỹ nghệ, v.v. Thu nhập bình quân năm 2023 ở thành phố Ninh Bình cũ là 72 triệu đồng trên người trên năm và ở huyện Hoa Lư cũ là 69,5 triệu đồng trên người trên năm. Tính chung cho thành phố Hoa Lư sẽ là trên 70 triệu đồng, thuộc mức cao của cả nước. Khu vực thành phố này cũng bao trùm lên hầu hết các địa danh du lịch nổi tiếng của tỉnh như Tràng An, Cố đô Hoa Lư, Tam Cốc, Núi Non Nước, Hang Múa, v.v. Chúng ta sẽ dành phần lớn thời lượng video để dạo qua một số địa điểm này xem có gì đặc sắc nha. Danh thắng Tràng An. Ngày 25 tháng 6 năm 2014, tại thủ đô Doha, Qatar, Ủy ban Di sản Thế giới thuộc Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hiệp Quốc đã chính thức ghi danh quần thể danh thắng Tràng An, tỉnh Ninh Bình vào danh mục Di sản Văn hóa và Thiên nhiên Thế giới, di sản hỗn hợp đầu tiên của Việt Nam và Đông Nam Á. Tràng An được hiểu là một khu vực rộng lớn bao gồm nhiều vùng thiên nhiên và di tích. Nhưng mà phần lớn du khách thì hiểu đó là một vùng lõi trung tâm nhất, chủ yếu có giá trị về mặt cảnh quan. Nó chỉ cách trung tâm thành phố khoảng 5 km thôi. Tràng An hay Trường Yên là cái tên gắn bó với vùng đất Ninh Bình. Nếu các bạn nghe kỹ thì chúng ta cũng đã nói qua. Và thực tế nó chỉ dùng cho một số nơi từng là kinh đô của một vài quốc gia châu Á. Điểm đặc sắc của Tràng An chính là các dạng karster, các hang động ngập nước và các dòng sông lộ thiên, uốn lượn, tạo nên cảnh quan trong lành, thư thái. Các tháp đá vôi cao khoảng 200 m, được bao phủ bởi các cánh rừng, liên kết với nhau qua các sóng núi sát cạnh. Mọi người có thể đi trên những con thuyền đơn giản, được những người hướng dẫn địa phương chèo lái để có thể trải nghiệm môi trường tự nhiên, thanh bình. Đây cũng có thể là một trong những hình ảnh đại diện cho du lịch miền Bắc. Hang Múa. Hang Múa nằm dưới chân núi Múa, ngay sát rìa phía tây của trung tâm thành phố, có đặc điểm địa mạo đặc trưng của vùng núi đá vôi với tuổi đời lên đến hàng triệu năm. Điểm nhấn của khu du lịch này là thiên nhiên và các công trình có kiến trúc độc đáo. Như chúng ta đang thấy, đây là một con đường dẫn lên núi với hai bên bậc thang là những cái tượng đá được điêu khắc đẹp đẽ bằng những cái hình thù nghệ thuật đặc sắc như là hình tượng rồng, phượng. Nghe đồn thì những cái hình tượng này thường gắn với các công trình kiến trúc cổ để tăng thêm vượng khí. Mà vượng khí là gì thì mình cũng không rõ lắm. Nếu các bạn hay xem các trang mạng xã hội của mấy ông mấy bà nước ngoài thì sẽ thấy rằng hình ảnh hang múa sẽ xuất hiện thường xuyên. Mấy ổng gọi là mua cave. Cái lợi thế của hang múa này cũng như các địa điểm khác ở Ninh Bình nói chung là đã được UNESCO công nhận. Đường xá rất thuận tiện, lại rất gần Hà Nội nên là khá phổ biến đối với khách quốc tế. Trong năm rồi thì tỉnh này đã đón trên 6,5 triệu lượt khách, doanh thu đạt gần 6.380 tỷ đồng. Thuộc nhóm đầu của cả nước, kể cả thu hút khách nội địa lẫn khách quốc tế. Và thực tế thì mình cảm nhận rằng nó chỉ mới nổi trong khoảng 10 năm trở lại đây thôi, chứ hồi trước người ta còn không biết Ninh Bình ở đâu hết. Gần lên tới đỉnh núi thì sẽ có hai hướng rẽ. Bên hướng mặt trời mọc có một cái tháp khá là lạ, mọi người thường phải xếp hàng để chụp ảnh. Bên hướng mặt trời lặn thì đỉnh núi cao hơn, nơi chiêm ngưỡng được toàn bộ vẻ đẹp của khu vực Tam Cốc với những cánh đồng lúa bạc ngàn, xanh mướt, những dãy núi trùng điệp, khung cảnh thật là quá bình yên. Ngoài ra trên đỉnh núi Múa còn nhiều hạng mục thú vị khác như là hình tượng rồng chầu phía sau tượng Phật Bà Quan Âm. Đây cũng chính là tượng con rồng cao nhất Ninh Bình. Tương truyền vua Trần Thái Tông khi về vùng đất Hoa Lư lập am Thái Vi thường tới đây để nghe các mỹ nữ biểu diễn văn nghệ, múa hát, vì thế đã đặt tên cho nó là hang múa. Từ đây cũng có thể nhìn thấy trung tâm thành phố Ninh Bình, tức là trung tâm thành phố Hoa Lư theo tên gọi mới. Cố đô Hoa Lư.
Kinh đô cổ Hoa Lư tồn tại 42 năm, từ năm 968 đến năm 1010, là trung tâm kinh tế, chính trị và văn hóa của Việt Nam dưới 3 triều đại Đinh, Tiền, Lê và đầu thời Lý. Đây là nơi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng như dẹp loạn 12 sứ quân, thống nhất Giang Sơn, đánh Tống dẹp Chiêm và định đô tại Hà Nội. Khu vực kinh đô rộng khoảng 300 ha, bao gồm thành ngoại, thành nội và thành nam, được bao quanh bởi núi đá và tường thành kiên cố. Phần lớn tường thành của Hoa Lư là được bao quanh bởi núi đá tự nhiên. Công bằng mà nói thì nó cũng rất là dễ phòng thủ, khó bị tấn công từ bên ngoài, nhưng cũng không dễ để mà tiến công từ phía bên trong ra. Khu di tích thì có 2 đền thờ chính là đền thờ vua Đinh và đền thờ vua Lê, được xây dựng trên nền của kinh thành xưa, với kiến trúc nghệ thuật chạm khắc tinh xảo. Du khách nước ngoài mình không biết là họ có hiểu về lịch sử Việt Nam hay không, nhưng mà có vẻ rất là hứng thú. Mình thấy có khá nhiều khách Hàn Quốc. Lượng khách đến đây theo cảm nhận thì có nhiều thời điểm còn đông hơn kinh thành Huế và hoàng thành Thăng Long. Còn số liệu mình cũng chưa tìm hiểu. Lễ hội Hoa Lư được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia. Hàng năm thì tổ chức nhiều hoạt động và nghi lễ nhằm tưởng nhớ và tôn vinh các vị vua Đinh và vua Lê. Kinh đô Hoa Lư là nền tảng cho sự phát triển của kinh đô Thăng Long, góp phần quan trọng trong việc nghiên cứu lịch sử Việt Nam. Một lúc nào đó có thể chúng ta sẽ nói cụ thể hơn về kinh đô Hoa Lư này. Phố cổ Hoa Lư. Trước mắt chúng ta đây là phố cổ Hoa Lư ở trung tâm thành phố. Đây không phải là khu phố cổ ngày xưa mà các bậc quan lại, thị dân qua lại buôn bán đâu. Thực chất thì nó mới được đưa vào sử dụng vào năm 2022 thôi. Nó tái hiện văn hóa truyền thống của Việt Nam trong thế kỷ thứ 10, bao gồm các cái gian hàng, sản phẩm địa phương và khu vực ẩm thực. Có bến thuyền trên một cái hồ để mà tham quan kiểu như là đô thị cổ xưa nào đó. Cái tháp này là chi ta? Là tháp bạc hay chi đó? Thì nói chung mình cũng không rành khu vực này lắm. Các bạn có thể lên xem các video review hen. Ngoài ra ở Ninh Bình còn có một số công trình nằm ngoài phạm vi của thành phố Hoa Lư mới này, như là đầm Vân Long, chùa Bái Đính ở huyện Gia Viễn, vườn quốc gia Cúc Phương ở huyện Nho Quan, nhà thờ đá Phát Diệm, cồn nổi ở huyện Kim Sơn, thành phố trên sườn núi Tam Điệp, mà vì điều kiện hạn chế nên mình chưa thể chuyển tải đến các bạn được. Hôm nay thì chúng ta đã tìm hiểu đôi nét về thành phố Hoa Lư. Thực chất đây là video cầm đèn chạy trước xe hơi, bởi vì quyết định công nhận thành phố còn phải chờ đợi Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua trong thời gian tới. Mình cũng mong các bạn thông cảm nếu có sai sót. Xin dùng lời kết luận từ trang Danh Thắng Tràng An để làm phần kết cho video này. Vùng đất Hoa Lư với vẻ đẹp thanh bình, trầm mặc, ghi sâu dấu ấn của thời gian, nhưng vẫn đầy uy nghi, gợi nhớ về một thuở vàng son rực rỡ. Cảm ơn quý khán giả đã chọn xem video. Hy vọng anh chị đăng ký để đón xem những video mới nhất nha. Xin chân thành cảm ơn.